ảnh này là cái bức ảnh lúc mà mình cho Niha cắp náp nè, các bạn nhớ không? Cái này là mình giả làm con rơ của ổng nè. Ổng tưởng tôi là con thiệt hay sao ổng không biết tới bây giờ luôn. Rồi ổng còn để cái tấm hình này để lại ở đây luôn